Chiến tranh đã đi qua trên 30 năm, biết bao người lính trở về với cuộc sống đời thường. Câu hỏi cứ xoáy vào sâu thẳm cõi lòng. Gặp lại nhau đây, ai còn, ai mất? Nỗi nhớ về một thời chia bom xẻ đạn. Bài hát Nỗi nhớ cựu chiến binh của nhạc sĩ Đào Hữu Thi như đi ra từ trái tim người lính, là tiếng lòng của muôn vàn trái tim. Năm tháng lòng ta về.